đất nước tôi thon thả giọt đàn bầu, nghe dịu nỗi đau của mẹ. Ba lần tiễn con đi, hai lần khóc thầm lặng lẽ. Các anh không về, mình mẹ lặng. Đất nước tôi từ thuở còn nằm nôi, sáng chắn bão giông, chiều ngăn nắng lửa, lao sao chưa hề một giọng thơ kết thúc bằng hình ảnh rất lạc quan. Đất nước tôi sáng ngời muôn thuở, khi trăng đã vào cửa sổ đòi thơ. Đất nước sẽ sáng ngời muôn thuở bởi những ân tình từ mẹ hiền. Em nghĩ rằng là bất cứ ai đọc bài thơ Đất nước của nhà thơ Tạ Hữu Yên đều bồi hồi và xúc động trước sự thiêng liêng của tổ quốc và đức hy sinh cao cả của người mẹ. Lời bài thơ giản dị nhưng mang đầy tính truyền thống và mang lại cảm giác gần gũi và thân thương trong cảm nhận của mỗi người Việt Nam qua các ca từ như giọng giọt đàn bầu, nôi, muối mặn gừng cay và lụy tre. Bài thơ không chỉ tạo nên hình ảnh về một đất nước Việt Nam thiêng liêng đẹp mộng mơ mà còn khắc họa nên hình ảnh tượng người mẹ Việt Nam anh hùng, vừa sâu sắc lại chân thực. Sau khi đọc xong bài thơ Đất nước thì em cảm thấy bài thơ này rất đặc biệt. Nếu là các nhà thơ cùng thời thì họ thường chọn những điểm nhìn rất là kỳ vĩ, mỹ lệ, nhưng đối với Tạ Hữu Yên thì lại chọn một điểm nhìn rất là gần gũi và quen thuộc. Bài thơ này đã cho em cảm nhận là đất nước thể hiện từ những điều rất là bình dị, gần gũi đối với chúng ta. Từ đó cho em biết yêu hơn, biết trân trọng hơn những điều trong cuộc sống, vì đó chính là một phần của đất nước, một phần của da thịt. Thưa quý vị và các bạn, người xưa có câu thi chung hữu nhạc, nghĩa là trong thơ có nhạc, đã khẳng định được mối quan hệ thân thiết gắn bó giữa thơ và nhạc ngay từ trong bản thể. Bài thơ Đất nước của Tạ Hữu Yên vốn đã hay và giàu tính nhạc, khi được chiếc cánh thêm bởi những nốt nhạc và giai điệu bay bổng của nhạc sĩ tài ba Phạm Minh Tuấn lại càng hay hơn và lan tỏa sâu rộng hơn. Với giai điệu trầm bổng, lúc nhẹ nhàng như thắm đượm, trong đó nỗi đau của mẹ, khi vút cao thể hiện ý chí, sự kiên cường mạnh mẽ của mẹ
khiến bài thơ chiếm trọn được trái tim của độc giả. Và mỗi khi ca khúc Đất nước của nhạc sĩ Phạm Minh Tuấn vang lên, lại như những con sóng vỗ vào tâm hồn độc giả, những cảm xúc mãnh liệt về những người mẹ Việt Nam anh hùng. Kết thúc chương trình đến với bài thơ hay ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe ca khúc Đất nước dưới sự thể hiện của nghệ sĩ ưu tú Quốc Hưng. Đất nước tôi thon thả giọt đàn bầu nghe dịu nỗi đau của mẹ, ba lần tiễn con đi, hai lần khóc thầm lặng lẽ, các anh không về, mình mẹ lặng im. Con nằm nỗi sáng chăn bão giông chiều ngắn nắng lửa, lao sao chưa hè một giọng ca dao, lao sao chưa hè một giọng ca dao, xin hát về người đất nước ơi, xin hát về mẹ tổ quốc ơi, tao tần trung hò lắng trong tiếng sao, đêm lạnh giặt dìu tiếng mẹ ru con, xin hát về người đất nước ơi, xin hát về mẹ tổ quốc ơi, vẫn còn gian khổ hạt thóc chia đều, dẫu no dẫu đói ta bạn vẹn tình đắng ngọt cùng vui đất nước.